Giúp chuyện gì? Cũng không có gì to tát cả đâu. Chỉ cần em giúp anh làm thành nhân, gặp rắc rối là được rồi. Như lần trước anh đã đề nghị đó, em có nhớ không? Thì ra anh gần gũi với tôi để kêu tôi giúp gì cho anh thôi đúng không? Không phải. Anh thương em là thật lòng mà. Với lại anh cũng chỉ có mình em để tin tưởng thôi à. Nhưng mà tại sao anh lại muốn bác sĩ thành nhân gặp khó khăn chứ? Vì đó là cơ hội để anh ghi điểm với mọi người. Em không thấy là hiện tại anh đang bị lép vế hay sao? Là người yêu của anh mà em không thấy xót xa điều đó hay sao? Thôi được rồi, em suy nghĩ lại nha. Còn suy nghĩ gì nữa? Xong rồi đó. Mời cô ra đây với tôi. Mời bệnh nhân tiếp theo. Tới em kìa. Chào chị. Dạ. Mời cô. Mời cô ngồi lên. Làm phiền cô kéo áo xuống một chút. Vậy được rồi. Tưởng anh ta là bác sĩ đàng hoàng, hóa ra không ra gì. Anh chết đi. Có chuyện gì vậy? Hắn dơ dở của tôi nè. Anh bình tĩnh đi. Bác sĩ thành nhân có sai thì hãy để bệnh viện giải quyết. Sao lại có chuyện này xảy ra hả anh? Anh không có làm gì hết. Tại sao cô lại vu khống cho tôi vậy? Các người đã bao che cho nhau phải không? Nè, anh hãy bình tĩnh đi. Nếu anh khiếu kiện thì bệnh viện sẽ giải quyết. Ở đây không chấp nhận hành động bạo lực. Được lắm. Các người chờ nói chuyện với luật sư của tôi đi. Mình đi về em.
Chuyện gì xảy ra vậy? Trời ơi, ai đánh con ra nông nổi này chứ? Hai đứa làm sao vậy? Có chuyện gì nói cho bác nghe coi. Bác hỏi anh ấy đi. Chuyện gì vậy? Tự nhiên nữ bệnh nhân trong bệnh viện, cổ vu oan cho con sàm sỡ cổ. Thiệt không hiểu nổi. Trời ơi, sao lại có chuyện đó chứ? Con không có mà. Nếu như mà anh nói anh không làm chuyện đó, thì tại sao cô gái đó lại khóc lóc thảm thiết trước mặt bao nhiêu con người chứ? Thằng Nhân không bao giờ làm chuyện đó. Con coi có thể trong lúc khám bệnh á, có một vài cử chỉ gì đó làm cô gái đó hiểu lầm không? Con không có làm gì sai hết. Con chỉ làm đúng trách nhiệm của bác sĩ đối với bệnh nhân của mình thôi. Ý anh nói là cô ta đóng kịch đó hả? Nếu như vậy thì cô ta đóng kịch quá giỏi rồi. Khóc lóc thảm thiết trước mặt bao nhiêu con người. Mà cô ta làm như vậy để làm cái gì? Dù sao thì cô ta cũng chỉ là phụ nữ mà. Có người phụ nữ nào mà chuốc lấy xấu hổ cho bản thân mình không hả anh? Ý của em là sao? Ý của em là anh làm sai á hả? Là đi sàm sỡ cô ta đó hả? Em không biết. Ngay cả em còn không tin anh, vậy thì anh tin anh đi chứ. Thôi hai đứa bình tĩnh đi, đừng có cãi nhau nữa. Em xin lỗi, nhưng em không còn đủ kiên nhẫn để nghe anh nói nữa. Người cần nghe anh nói lúc này không phải là em, mà là luật sư của cô ta. Anh muốn làm sao thì anh làm. Bệnh viện mà xảy ra một chuyện lùm xùm như thế này thì mất uy tín của bệnh viện quá. Tôi còn xin phép bác con về. Má có tin con không? Má sinh con ra, nuôi nấng con nên người. Má hiểu con là người như thế nào mà. Con cảm ơn má. Con khờ quá, sao lại cảm ơn má chứ? Bây giờ con tính sao? Thì ngày mai con vẫn sẽ đi làm bình thường. Liệu như vậy có ổn không con? Con suy nghĩ kỹ rồi. Con không làm gì sai hết, thì có việc gì con phải sợ chứ. Chắc chắn là có gì. Má tin con đã làm nghề lâu rồi, chữa trị cho bao nhiêu người, chứ chẳng phải ngày một ngày hai đâu. Dân sàm sỡ bệnh nhân bây giờ đã lan tới bệnh viện của tôi luôn rồi. Coi bộ lần này anh ta gặp rắc rối to đó. Cơ hội này mà xúc tiến quảng bá hình ảnh. Anh đoán đúng tim đen của tôi rồi đó. Tôi có nhờ người đây, phải nhân cơ hội này làm giảm uy tín của Minh Tâm. Dạ chào anh. Chào em ngồi. Anh ta là... Đây là Khôi, là phóng viên báo tin tức ngày nay đó. Dạ chào anh. Vậy bài viết lần này vẫn giữ như cũ có phải không anh? Không, lần này tôi muốn đặt hàng tai tiếng về bệnh viện Minh Tâm. Ngoài phóng viên ra, tôi còn sử dụng chiêu trò khác nữa. Anh đúng là người biết nhìn xa trông rộng đó. Mời.
Thôi mình vào trong nói chuyện đi em. Ở đây đông người nói chuyện không tiện. Dạ. Đi em. Dạ xin phép em đi trước. Thôi đi về. Không có khám khiết gì ở đây nữa hết. Biết đâu hắn lợi dụng khám bệnh để sờ soạn em thì sao. Đi. Dạ. Thôi mình đi em. Đi anh. Giám đốc, giám đốc, có chuyện rồi. Có chuyện gì? Bệnh nhân đăng ký khám chữa bệnh, tự nhiên họ đòi bỏ, không khám nữa. Còn những bệnh nhân khác thì đòi đổi bác sĩ. Có chuyện đó nữa sao? Dạ. Thành Nhân đâu? Thành Nhân! Thành Nhân đâu rồi? Ra đây! Hôm nay phải làm rõ ràng mọi chuyện. Thành Nhân đâu? Có chuyện gì á thì bình tĩnh ngồi xuống nói chuyện. Anh đừng có gây rối ở đây. Cô cũng sợ mắc cỡ sao? Vậy cô cứ gọi bác sĩ lăng băm biến thái ra đây mà nói chuyện. Tôi là giám đốc ở đây. Anh ta được cho về nghỉ rồi. Nếu như có chuyện gì thì anh trực tiếp nói với tôi. Được, hôm nay tôi mời luật sư của tôi đến để kiện bệnh viện mấy người về tội quấy rối bệnh nhân. Chúng tôi tiếp nhận hậu kiện. Nhưng cô đây, cô phải nói rõ chi tiết cho chúng tôi biết là bác sĩ Thành Nhân đã làm gì cô, để tránh tình trạng các người vu khống cho chúng tôi thì sao? Hôm đó tôi bị đau trước ngực nên đăng ký đến đây khám. Ai ngờ vào trong đó bác sĩ Thành Nhân yêu cầu tôi cởi áo và bắt đầu sờ soạn tùm lum à. Cô đừng có quá đáng. Tại sao kêu vợ tôi kể ra chuyện đó? Cô ấy đang bị sốc, tâm lý không ổn định. Cô đừng bắt cô ấy kể chuyện này ra nữa có được không? Thôi được rồi, các người không cần nói thêm gì nữa. Dù bác sĩ Thành Nhân là người của bệnh viện, nhưng đã làm sai thì phải chịu trách nhiệm.
À, thôi đi. Em đừng có uống nữa. Dù em có uống say mềm thì mọi chuyện cũng không giải quyết được gì đâu. Nè, anh nói gì sai sao? Anh nói không sai. Bây giờ em không biết phải làm sao đây. Nghĩ em cũng khó xử. Người yêu như là người chịu trách nhiệm ở bệnh viện. Nếu như em giải quyết không khéo lại khiến mọi người hoang mang, mất uy tín, tin ở cô đâu. Anh Bá Nguyên, anh có tin là anh Thành Nhân không làm chuyện đó không? Gì cũng khó nói lắm. Khi em say, em sẽ quên hết tất cả. Ai cũng có cái tôi và lòng tự trọng, nhưng mà là đàn ông mà, nhiều lúc cũng không tránh khỏi những ham muốn và dục vọng tầm thường. Anh biết em rất tin Thành Nhân, nhưng mọi bằng chứng đều đang bất lợi cho cậu ấy. Để xoa dịu dư luận, xem ra em phải hy sinh một chút tình riêng rồi. Anh xem đi, vụ của bác sĩ Thành Nhân đã lên báo rồi. Chuyện đã đến nước này rồi, mình phải triệu tập để họp cổ đông gấp thôi. Anh Nhân, sự việc nó đã diễn ra như vậy rồi. Em rất tiếc phải làm đúng trách nhiệm và nghĩa vụ của một người giám đốc bệnh viện. Thôi được rồi, tùy em quyết định. Anh đã mệt mỏi quá rồi. Anh sẽ phải đứng ra xin lỗi bệnh nhân. Anh không thể. Đừng bắt anh làm những việc anh không hề làm. Vậy chứ bây giờ anh muốn em phải làm sao đây? Anh biết là em cũng khó xử lắm khi bắt anh phải làm như vậy mà. Anh à, cắn một chút vì bệnh viện nha anh. Anh đã nói rồi là không được mà. Em đang cố gắng để giải quyết giúp anh mà. Tại sao khi bệnh viện xảy ra chuyện đều là một mình em đứng ra thu xếp vậy? Đây, anh nhìn đi. Những bài báo này em đừng có đọc nữa. Tại sao lại không đọc? Khi nó nhắc đến tên bệnh viện của chúng mình mà. Tại sao lúc nào em cũng chỉ có bệnh viện không thôi vậy? Em có nghĩ cho anh không? Vậy thì anh có đặt mình vào trường hợp tương tự giống như em để mà thấu hiểu cho em không? Vậy em cứ việc lo lắng cho bệnh viện của em đi. Em nên làm những việc mà đáng lẽ em phải làm. Em có thể đối diện anh, nhưng đừng bao giờ bắt anh xin lỗi những việc anh không hề làm.
người phụ nữ mà. Có người phụ nữ nào mà chuốc lấy xấu hổ cho bản thân mình không hả anh? Anh không sao chứ? Lúc nãy em nghe anh và chị Hoàng Anh cãi nhau. Em xin lỗi vì đã nghe lén hai người. Không sao đâu. Em hiểu cảm giác của anh lúc này khi mà một người quay lưng lại với mình. Em có tin anh không? Em tin chứ. Một người đã cho em một cuộc sống mới và một gương mặt xinh đẹp như vậy thì không thể nào là một người có ý đồ xấu được. Cảm ơn em. Những điều em nói làm anh vui lắm, cứ như được an ủi phần nào vậy. Alo, tôi nghe. Vậy hả? Được rồi. Anh có việc, anh phải đi rồi. Anh đi nghe. Sự việc của bác sĩ Thành Nhân vừa rồi đã gây ảnh hưởng rất xấu tới uy tín của bệnh viện. Báo chí đưa tin, dư luận thì hoang mang. Tôi đề nghị hội đồng quản trị xem xét và đưa ra phương án tối ưu nhất. Tôi đề nghị hãy để cho cậu Thành Nhân được nghỉ một thời gian để cho sự việc lắng xuống. Nhưng tôi không làm gì sai hết. Tại sao tôi phải nghỉ việc? Bác sĩ Thành Nhân đừng quá lo lắng. Đây chỉ là tạm thời nghỉ phép. Chờ khi mọi việc ổn định, cậu sẽ đi làm lại bình thường. Tại sao chúng ta không đợi làm việc với luật sư và công an xong rồi hãy quyết định? Chờ tới lúc đó thì bệnh viện sẽ chịu nhiều thiệt thòi. Ngày nào có bệnh nhân đòi xuất viện, một số bệnh nhân từ chối khám bệnh ở bệnh viện. Bác sĩ Thành Nhân nghĩ vào lúc này là hợp tình hợp lý nhất. Và cũng đỡ gây khó xử cho mọi người. Tôi hiểu phần nào nỗi khổ tâm của hội đồng quản trị. Bác sĩ Thành Nhân là một người tài giỏi. Để anh ta nghĩ trong lúc này bệnh viện chúng ta chịu rất là nhiều thiệt thòi. Nhưng chúng ta cũng phải vì lợi ích của bệnh viện. Nếu mọi người tin tưởng, tôi sẽ làm việc trực tiếp với bệnh nhân và người nhà của bệnh nhân. Mình nói lý lẽ, chịu dàn xếp và bồi thường cho họ, thì chắc có lẽ họ sẽ chịu im lặng thôi. Thôi thì mọi chuyện trông cậy vào bác sĩ Bá Nguyên vậy. Vậy là có quyết định cho anh Thành Nhân rồi sao? Thật là bất công. Mình phải tìm ra bằng chứng để chứng minh bác sĩ Nhân bị oan. Nếu không biết khi nào bác Nhân mới trở lại bệnh viện. Hương, nhìn kìa. Xin chào. Chúng tôi vừa mới họp xong và có quyết định thông báo sẽ cho bác sĩ Thành Nhân nghỉ việc để điều tra làm rõ chuyện này. Tuy nhiên, bệnh viện chúng tôi cũng muốn giải quyết vấn đề trong hòa bình và đồng ý chấp nhận yêu cầu bồi thường của hai vị. Như vậy đâu có được, phải bắt anh ta xin lỗi chứ. Thôi đi anh. Họ đã có thành ý rồi thì mình đừng làm khó làm dễ nữa. Đi anh. Tôi thấy đâu có gì lạ đâu. Trời đất, vậy mà không lạ
sao được? Trong chuyện này có gì đáng ngờ đây? Hương ở đây nha, tôi sẽ đi theo dõi họ. Nè, Hả? nếu là chuyện liên quan tới danh tiếng của bác sĩ Nhân thì tôi cũng muốn tham gia. Đâu mất rồi? Mình cứ đi tìm thử. Em nghe nè anh Quân. Trang ơi, anh đã tìm được địa chỉ cô gái đã hại Thành Nhân rồi. Bây giờ anh sẽ nhắn địa chỉ cho em tới đó liền nha. Dạ, em biết rồi. Anh Quân đã tìm được địa chỉ của cô ta. Mình đi thôi. Chân cẳng như vậy rồi mà kêu ở nhà thì không chịu. Là lỗi do Hương, cho nên có bị làm sao thì cũng phải tìm cho bằng được cô ấy. Hương thiệt là Ủa các người tìm ai vậy? Chúng tôi muốn tìm cô Trần Hồng Thoa. Địa chỉ là ghi ở đây nè. Đâu tôi coi. Ở đây không có tên này hết á. Sao lại như vậy được? Rõ ràng trong sổ sách là cô ấy ghi ở đây mà. Lẽ nào nhà tôi mà tôi không biết? Sao kỳ cục vậy? Anh Quân, không lẽ đây là địa chỉ giả hả anh? Cũng đúng thôi. Nếu có ai đó đã cố tình sắp đặt hại người rồi thì dễ gì họ để lại dấu vết. Con cảm ơn cô. Coi như công cốc rồi. Thôi mình về đi. Thôi đi.
qua sự việc lần này cho thấy đang có một thế lực nào đó muốn phá hoại bệnh viện. Bác sĩ Thành Nhân chỉ là nạn nhân của sự việc này. Không loại trừ âm mưu của bệnh viện đối thủ muốn làm ảnh hưởng tới uy tín của bệnh viện chúng ta. Sau khi nhận được tin của bác sĩ Quân, tôi đã lập tức liên hệ với chi hội luật sư thành phố để dò hỏi về vị luật sư đã nhận kiện cho vụ vợ chồng nữ bệnh nhân. Nhưng không có ai tên như vậy hết. Chắc chắn đó là kẻ giả mạo muốn phá hoại bệnh viện của chúng ta. Như vậy á, rõ ràng là bọn họ có kế hoạch rất là kỹ lưỡng trong vụ lần này. Tôi đề nghị từ đây về sau, các y bác sĩ phải cảnh giác hơn nữa. Đừng để cho kẻ xấu lợi dụng. Dù sao thì bác sĩ Thành Nhân cũng được minh oan. Đó là một việc đáng mừng. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn bác sĩ Nguyên nhiều lắm. Có gì đâu. Đồng nghiệp thì phải giúp đỡ lẫn nhau mà. Từ giờ anh có thể nhẹ nhõm hơn rồi, có phải không? Cầm lấy tiền rồi đi khỏi đây đi nha. Chứ để cho ai biết được là lớn chuyện đó. Hết rồi. Anh đừng có lo. Em đã cho tiền cô ta rồi. Và em dặn cô ta đừng có ló mặt ra. Kế hoạch đang tiến triển tốt đẹp, lại bị phá hoại bởi bọn y tá và con nhỏ Hương đó. Tức chết mà. Thôi thì cũng tại xui xẻo thôi mà anh. Nhưng mà anh giận dữ chi nữa. Chuyện cũng đã rồi. Không thể bỏ cuộc như vậy được. Tôi keo này thì mình bày kiểu khác. Tới đây vậy? Y tá Lan cho em đó. Rồi em đi xe ôm qua. Em định qua xem coi tình hình anh thế nào. Và xin lỗi vì do em hậu đậu nên để mất dấu cô ta. Sao phải xin lỗi? Anh cảm ơn em còn không hết nữa. Thôi vô nhà đi. Dạ thôi được rồi. Để hôm khác đi. Em phải đi về bệnh viện đây. Hương, chân em bị sao vậy? Dạ do em không cẩn thận nên mới bị trật chân thôi. Anh, chuyện nhỏ thôi mà. Vậy mà kêu không sao. Nhưng em đau như vậy mà còn ráng qua đây nữa. Em mà vận động nhiều chân sẽ đau hoài đó. Anh làm như em là con nít không bằng vậy. Thì em có bao giờ lớn đâu. Anh Nhân. Có Hương ở đây nữa hả? Dạ. Em đi đâu qua đây vậy? Em nhớ anh, qua thăm anh, không được hay sao? Dạ thôi, em xin phép về trước. Chị ở lại chơi nha. Em chào anh chị. Hương nè, chân em đau vậy
Để đưa em về. Dạ cảm ơn anh. Em tự đón xe về được mà. Dạ. Mình đi ăn nha anh. Em có chuyện muốn nói. Anh thấy hơi mệt, muốn ở nhà nghỉ ngơi. Coi như em năn nỉ anh đó. Em lặn lội đến đây mà. Em đói bụng lắm rồi. Không lẽ bác sĩ Thành Nhân muốn bệnh nhân của mình bị đau dạ dày hả? Thôi được rồi. Mời em chị. Anh ăn nhiều vô đi. Em có chuyện gì muốn nói thì nói đi. Thì chuyện vừa rồi ở bệnh viện, em xin lỗi vì đã nghi ngờ mà không tin tưởng anh. Thật lòng mà nói, em đã làm cho anh thất vọng nhiều lắm. Ai không tin anh thì không sao. Đằng này em xin lỗi. Lúc đó em nóng giận quá. Với lại ở cương vị của em không thể làm khác được. Em mong là anh hiểu cho em. chính là vì ở cương vị của em nên lúc nào em cũng đặt công việc lên trên hết. Người yêu của em quen biết bao nhiêu năm rồi, vậy mà em còn không tin tưởng thì trong khi có những người mới biết anh thôi, vậy mà họ luôn tin tưởng nhân cách của anh. Và họ tin rằng là anh không làm chuyện đồi bại như vậy. Anh thử nghĩ xem, ở chức vị của em, bệnh nhân và mọi người làm căng như vậy thì em bình tĩnh được hay sao? Anh cũng phải hiểu và thông cảm cho em chứ. Tại sao anh lại so sánh em với cô ta? Em biết là những ngày qua rất là mệt mỏi cho anh. Em lại không ủng hộ, động viên anh là em sai. Nhưng anh phải nghĩ cho khía cạnh công việc của em chứ. Đâu phải lúc nào cũng đặt tình cảm vào được. Anh không hề bắt ép em mang tình cảm vào công việc. Nhưng nếu em yêu anh thì ít nhất em phải tin tưởng vào anh chứ. Vậy thì em phải làm như thế nào thì anh phải tha lỗi cho em đây? Anh không giận em, chỉ là anh hơi thất vọng một chút thôi. Hy vọng sau này em làm chuyện gì cũng phải suy nghĩ trước sau. Làm việc có trách nhiệm là tốt, nhưng mà đừng đặt lợi nhuận lên trên hết. Không phải riêng chuyện của anh đâu, mà còn nhiều chuyện khác nữa. Nói vậy là anh không còn giận em nữa đúng không? Qua chuyện này á, xem như em rút ra được một kinh nghiệm. Làm chuyện gì cũng cần kỹ lưỡng, không hồ đồ được. Em ăn đi. Không phải lúc nãy em nói đói sao? Em thấy anh vui là em no rồi. Nè, sao không ăn đi? Có chuyện gì nữa sao? Mặc dù anh được minh oan, nhưng em vẫn thấy không an tâm. Em muốn biết là có kẻ nào đứng sau vụ việc này. Tại sao em nghĩ có kẻ đứng sau chuyện này? Em đang nghĩ có khả năng bệnh viện đối thủ muốn phá hoại chúng ta. Hoặc là có người trong nội bộ muốn hãm hại uy tín của anh. Anh lại không nghĩ có người muốn hãm hại anh đâu. Đó chỉ mới là giả thuyết thôi. Mọi chuyện đều có thể xảy ra. Em sẽ làm rõ chuyện này. Thôi được rồi, em muốn làm gì cũng được, nhưng đừng làm ảnh hưởng đến công việc. Em đừng để ảnh hưởng tới hòa khí chung trong bệnh viện. Em biết phải làm gì mà. Anh yên tâm nha. Mình
Mình cạn ly đi. Anh ăn đi. Dạ chào bác. Dạ mời bác vô nhà. Thôi, hôm nay á tôi qua đây á là có chuyện muốn nói với cậu. Dạ có chuyện gì bác cứ nói con nghe đây. Chắc thời gian qua á, cậu có nghe người ta bàn tán chuyện con rạng nhà tôi với cậu chứ. Nó là gái chưa chồng, trong khi cậu á là người đàn ông đã có gia đình. Cậu là đàn ông á thì cậu không sợ mang tiếng gì, như con rạng là con gái. Nếu cậu thương nó thì làm ơn đừng đồng tiền nó nữa. Má nói cái gì vậy? Cậu là người trí thức, tôi nói ít, nhưng mà cậu hiểu nhiều. Má, con đã nói với má rồi, chuyện không có gì. Tại sao má lại làm phiền anh ấy chứ? Không có gì hả? Không có gì sao nhà mình không ở? Không lo làm á, suốt ngày lo chuyện của người ta. Bộ con là bảo mẫu của cái nhà này hả? Thôi đủ rồi. Bác với Rạng á muốn cãi nhau á thì về nhà mà cãi. Đây là nhà của con không muốn nghe điều đó đâu. Mời hai người ra khỏi nhà. Em đi luôn đi. Cô Rạng đừng có về mà. Ngọc, em đi đi. Bé Ngọc ngoan, nghe lời của ba, không được khóc. Để cô Rạng về. Ngoan đi, ba thương. Làm sao mà mai đi học? Con đã răng chưa? Ngồi đó đi, để ba xuống lấy keo đánh răng.